I've missed our students so much and I can't wait to see them all having fun in our classes. Lâu lắm rồi cô mới được vất vả như thế này, cô thấy rất là vui. Đã lâu lắm rồi, hôm nay nhà xe đông này thật hạnh phúc ghê cơ. Lâu lắm rồi đấy, em mới nghe thấy các con léo nhó bên tai mình gần một năm trời mà các con vẫn nhận ra em. Em thấy rất vui luôn ạ. Mừng quá, cả nhà cứ ngóng trông tin các con được đi học lại. Vừa mừng vừa vui và háo hức như ngày khai trường vậy. Các con cảm thấy rất vui khi được đi học lại ạ.